Ai là người quyền lực nhất trong ngành chip? Tất nhiên là Trương Trung Mưu Mojit Trang. Công ty TSMC của ông chiếm lĩnh 61% thị phần gia công chip toàn cầu quý 1 năm 2024, trong đó hơn 90% chip AI được săn đón nhất đều do TSMC sản xuất dữ liệu từ JP Morgan. Nvidia nắm quyền chi phối các gã khổng lồ công nghệ, nhưng TSMC lại nắm quyền chi phối Nvidia. Gần đây, có thông tin rằng TSMC muốn tăng giá sản phẩm và Jensen Huang CEO của Nvidia lập tức phản ứng. Đúng ra nên tăng từ lâu rồi, giá trước đây của các bạn quá thấp. Điều này khiến người ta khó phân biệt ai mới thực sự là bên chủ động trong mối quan hệ này. Trương Trung Mưu, năm nay 93 tuổi, khi còn trẻ từng làm thí nghiệm cùng các Kim Bi nhà phát minh chip và uống rượu cùng Jabbar Norsi người sáng lập Intel. Giờ đây, những người bạn cũ của ông đã ra đi, và bản thân ông cũng đã nghỉ hưu, sống an nhàn, nhưng trong ánh mắt ông vẫn lấp lánh ánh sáng của thời đại khai phá lịch sử ấy. Điều bất ngờ hơn cả là người đàn ông huyền thoại của giới công nghệ và thương mại này, thời trẻ, lại có một ước mơ rất khác, trở thành một nhà văn. Cuộc đời 18 năm đầu của ông là một chuỗi ngày chạy nạn, giống như câu thơ của Văn Thiên Tường, thân thế trôi nổi như bèo giá trong mưa. Bí mật về Trương Trung Mưu, thân thế bấp bênh. Trương Trung Mưu sinh năm 1931 tại một gia đình học thức ở Ninh Ba. Cha ông là sinh viên đại học thời Dân Quốc và từng làm trưởng phòng tài chính huyện Ninh Ba. Mẹ ông là hậu duệ của nhà sưu tập sách nổi tiếng thời Thanh, Từ Thì Đống. Gia đình ông có rất nhiều sách, và Trương Trung Mưu là con một, không thích chơi cùng bạn bè nên suốt ngày ở nhà đọc sách. Khi còn nhỏ, ông đã đọc nhiều lần các tác phẩm kinh điển như Tam Quốc Diễn Nghĩa, Thủy Hử và Tây Du Ký trước khi đến trường. Điều này hình thành trong ông ước mơ trở thành một nhà văn lớn. Tuy nhiên, cuộc đời ông không thuận buồm xuôi gió như vậy. Từ khi sinh ra, ông chưa từng có cuộc sống yên bình. Năm 1932, cha ông được điều đến Nam Kinh làm phó giám đốc ngân hàng. Cả gia đình chuyển đến Nam Kinh. Năm 1937, cha ông lại được điều đến Quảng Châu. Gia đình lại chuyển xuống phía Nam, nhưng vừa mới ổn định ở Quảng Châu, sự kiện Lư Câu Kiều nổ ra, quân Nhật bắt đầu ném bom Quảng Châu. Trương Trung Mưu cùng mẹ lại chạy đến Hồng Kông. Trong vòng 6 năm từ khi sinh ra, ông đã sống qua 4 thành phố, nhưng đó chỉ là khởi đầu. Năm 1941, quân Nhật chiếm Hồng Kông. Năm sau, cha ông quyết định đưa cả gia đình chạy nạn qua các thành phố Thượng Hải, Nam Kinh, Từ Châu, Lạc Dương, Tây An và Thành Độ. Cuối cùng, họ định cư tại Trùng Khánh. Ở Trùng Khánh, gia đình sống trong cảnh lo lắng suốt 2 năm. Đến năm 1945, chiến tranh chống Nhật kết thúc, gia đình lại chuyển về Thượng Hải. Lúc này, Trương Trung Mưu đã 14 tuổi, mặc dù phải chạy nạn liên tục, nhưng ông không bỏ bê việc học ở Trùng Khánh. Ông học tại trường Trung học Nam Khai. Khi đến Thượng Hải, ông thi đỗ vào trường Nam Dương Mô Phạm, một trường quốc tế danh tiếng. Cha ông còn thuê gia sư riêng để giúp ông học tiếng Anh. Tên tiếng Anh Mojit của ông chính là do gia sư đặt. Tiếng Anh của ông học giỏi hay không thì không rõ, nhưng ông chơi bài Bờ-dích rất xuất sắc, đến mức bạn học không ai dám chơi cùng. Bờ-dích trở thành niềm đam mê suốt đời của Trương Trung Mưu. Năm 2018, khi nghỉ hưu, Trương Trung Mưu nói, cuối cùng tôi cũng có thời gian chơi bài Bờ-dích một cách nghiêm túc rồi. Năm 1948, sau khi tốt nghiệp trung học, Trương Trung Mưu vẫn không quên ước mơ trở thành nhà văn. Ba ơi, con muốn đăng ký học văn, nhưng cha ông Trương đã can thiệp mạnh mẽ. Học văn cái gì mà học văn, con nhìn xem, con giống người học văn à, lại còn muốn làm nhà văn nữa chứ. Ngay cả bài thi viết văn tốt nghiệp cũng chưa ra hồn, mà còn đòi làm nhà văn, thế không học văn, thì học gì ạ? Học khoa học kỹ thuật, sau này còn dùng công nghệ để phụng sự đất nước chứ. Tuy nhiên, Trương Trung Mưu khi đó hoàn toàn không hứng thú với khoa học kỹ thuật, cha ông Trương cũng không ép buộc quá mức, ông bảo, thôi vậy, học thương mại giống ba cũng được, lấy công nghiệp mà báo quốc cũng không tệ. Cuối cùng, Trương Trung Mưu thi đỗ vào khoa ngân hàng của Đại học Hậu Giang, định hướng theo nghề của cha. Nếu mọi thứ suôn sẻ, thì chắc chắn sẽ có bất ngờ xảy ra. Tháng 12 cùng năm đó, khói lửa của cuộc chiến giải phóng đã lan đến Thượng Hải, cả gia đình lại rời Thượng Hải chạy đến Hồng Kông. Năm 1949, Trương Trung Mưu 18 tuổi, trong suốt 18 năm đó, ông chuyển trường 10 lần, không sống ở bất kỳ thành phố nào quá 5 năm, cuộc đời chìm nổi như bèo dạt trong mưa. Của thật không sai, nhưng Hồng Kông cũng không phải là nơi cuối cùng, bởi nó không thể mang lại sự an toàn lâu dài cho gia đình. Cha ông quyết định làm liều một phen, dồn hết số tiền tiết kiệm còn lại, đưa Trương Trung Mưu sang Mỹ du học. Đồng thời, ông tiếp tục thuyết phục con trai, làm ngân hàng thật ra cũng chẳng có tương lai gì, con nhìn ba đây, chẳng phải cũng trôi dạt khắp nơi sao, con phải học khoa học kỹ thuật. Để khuyến khích con yêu thích khoa học, ông còn tặng Trương Trung Mưu vài cổ phiếu của IBM làm quà. Của thật, ông đã lo lắng đủ đường cho con. Cuối cùng, Trương Trung Mưu được gửi đến Đại học Harvard. Năm đó, trong hơn 1.800 sinh viên mới của trường, ông là người Hoa duy nhất vừa làm quen với môi trường mới. Ông vừa bổ túc các môn vật lý và hóa học, giấc mơ làm nhà văn của ông dần bị chôn vùi trong dòng chảy thời gian. Mai đến 52 năm sau, vào năm 2001, khi đã trở thành ngôi sao hàng đầu trong giới công nghệ và thương mại, Trương Trung Mưu mới xuất bản tự truyện của mình, coi như thực hiện được giấc mơ tuổi trẻ. Ông dự định ra mắt 2 phần, nhưng hơn 20 năm sau, phần 2 vẫn chưa thấy đâu. Xem ra, ông của thật không thích hợp làm nhà văn. Nếu năm xưa không nghe lời cha, thật sự học văn, có lẽ ông sẽ là một nhà văn nổi tiếng với thói quen trễ hạn, và chưa chắc đã đủ nuôi sống bản thân.
Tại Mỹ, Trương Trung Mưu theo học ngành khoa học và tiếp tục học cao học một cách thuận lợi. Tuy nhiên, khi tìm việc, ông đã bỏ lỡ cơ hội vào tập đoàn khổng lồ Ford chỉ vì $1. Dù vậy, Trương Trung Mưu nói rằng việc bỏ lỡ Ford lại là may mắn lớn nhất trong cuộc đời ông. Vì sao lại như vậy? Hãy theo dõi phần tiếp theo của series khám phá Trương Trung Mưu để biết câu chuyện ông bước chân vào ngành chip. Tại sao nói TSMC mới là bá chủ của ngành chip? Quá trình sản xuất chip bao gồm 3 bước: thiết kế, sản xuất và đóng gói thử nghiệm, có thể hình dung như viết công thức nấu ăn, chuẩn bị nguyên liệu, nấu ăn và trang trí món ăn. Các công ty như NVIDIA, Qualcomm và HiSilicon chỉ tập trung vào bước thiết kế, tức là nghiên cứu công thức. TSMC lại sở hữu kỹ năng đặc biệt, cắt nguyên liệu siêu nhỏ, sao nấu điêu luyện và kiểm soát nhiệt độ hoàn hảo. Không có TSMC, dù công thức có hay đến đâu cũng vô dụng. Hơn nữa, khả năng trang trí món ăn của TSMC cũng thuộc hàng đỉnh cao. Hiện nay, những công thức phức tạp nhất thế giới chỉ có TSMC thực hiện được. Và bếp của TSMC chỉ có vài chiếc nồi, nên ai trả giá cao và có đơn hàng lớn mới giành được cơ hội hợp tác. Nhưng bạn có biết, người sáng lập ra TSMC, Trương Trung Mưu, lại bước chân vào ngành chip hoàn toàn do tình cờ, mà điều tình cờ này chỉ đáng giá đúng $1. Khám phá Trương Trung Mưu phần 2, bước nhầm vào ngành chip. Ở phần trước, chúng ta đã nói về xuất thân danh giá của Trương Trung Mưu, cùng ước mơ ban đầu là trở thành nhà văn, nhưng ông đã bị cha mình ngăn cản và phải học thương mại. Năm 1949, khi 18 tuổi, Trương Trung Mưu đến Đại học Harvard để học tập. Lúc đó, ông là người Trung Quốc duy nhất trong hơn 1.800 tân sinh viên của trường, tuy từng học tiếng Anh ở Trung Quốc, nhưng chỉ là những câu cơ bản như How are you? How are you? Fine, thank you, and you. Điều này hoàn toàn không giúp ích gì khi sang Mỹ. Lúc đó, Trương Trung Mưu bộc lộ bản chất của một học bá, ông vừa bổ sung kiến thức vật lý và hóa học, vừa điên cuồng đọc các tác phẩm văn học kinh điển bằng tiếng Anh, từ Hemingway đến Shakespeare, tất cả đều không làm khó được ông còn thường xuyên bắt chuyện với các bạn học có phát âm chuẩn để luyện nói. Muốn đi đâu à? Trước tiên phải nói chuyện với tôi 300 hiệp đã. Tuy nhiên, ông nhận ra điều này đôi khi gây phiền phức cho người khác, nên đổi sang tổ chức chơi bài Basic, vừa chơi bài ông vừa luyện khẩu ngữ. Sau một năm, khả năng tiếng Anh của ông trở nên xuất sắc, và điểm số của ông lọt vào top 10% toàn khóa. Bố ơi, bố thấy con giỏi không? Giỏi lắm, nhưng bố thấy Harvard không đủ chứa nổi con nữa, chuyển trường thôi. Ở phần trước, chúng ta đã nhắc đến mong muốn của cha ông Trương rằng con trai mình phải học khoa học kỹ thuật, và cơ hội đã đến, chuyển sang MIT Học viện Công nghệ Massachusetts để học ngành cơ khí. Không chỉ thúc ép con, cha ông Trương còn tự thúc ép bản thân. Sau khi đến Mỹ, ông đăng ký học MBA tại Đại học Columbia. Ông nói, ở Trung Quốc bố có thể làm giám đốc ngân hàng, thì sang Mỹ cũng phải tạo dựng được sự nghiệp. Năm 1950, khi Trương Trung Mưu bước vào MIT ở tuổi 19, cha ông, 44 tuổi, cũng bước vào Columbia. Hai cha con cùng cố gắng, nhưng kết quả là nguồn thu nhập của gia đình bị cắt đứt, cả nhà phải sống tiết kiệm tối đa. Trương Trung Mưu vừa học, vừa làm thêm để trang trải chi phí. Ông làm từ nhân viên đánh máy đến trợ lý nghiên cứu, bận rộn suốt ngày đêm. Năm 1953, vào tháng 9, Trương Trung Mưu nhận bằng thạc sĩ ngành cơ khí tại MIT Học viện Công nghệ Massachusetts. Ở phía bên kia, cha ông cũng hoàn thành MBA thành công. Tuy nhiên, lúc này ông đã 47 tuổi và là một người nhập cư mới. Dù đã học MBA, có mấy công ty lớn sẵn sàng tuyển dụng ông chứ? Ban đầu, cha ông Trương muốn gây dựng một sự nghiệp lớn, nhưng cuối cùng lại thất bại, không tìm được việc. Ông đành mở một cửa hàng tạp hóa nhỏ trên phố 42, New York. Tuy nhiên, ông không ép Trương Trung Mưu phải đi làm kiếm tiền ngay, mà khuyến khích con trai tiếp tục học lên tiến sĩ để có công việc tốt hơn trong tương lai. Tháng 2 năm 1954, Trương Trung Mưu tham gia kỳ thi kiểm tra năng lực để học tiến sĩ nhưng trượt. Đừng nản chí, cố thêm lần nữa. Tháng 2 năm 1955, ông thi lại lần 2, nhưng tiếp tục thất bại. Cha ông thất vọng ra mặt. Chú của con có 5 người con trai, 4 người đã là tiến sĩ, con ta chỉ có mỗi mình con, vậy mà chẳng ra gì, thôi bỏ đi, con đi kiếm việc làm cho rồi. Thực ra, yêu cầu của cha ông có phần hơi cao, với bằng thạc sĩ cơ khí tại MIT, Trương Trung Mưu đã đủ sức cạnh tranh trên thị trường lao động. Năm 1955, ở tuổi 24, ông nhận được 4 lời mời làm việc. Công việc ông mong muốn nhất là tại Ford Motor. Khi đó, vị thế của Ford ở Mỹ tương đương với Microsoft, Apple hoặc Nvidia ngày nay, nơi mà bất kỳ kỹ sư nào cũng mơ ước được vào làm việc. Tuy nhiên, Ford không đưa ra mức lương cao nhất. Trong 4 lời mời, có một công ty nhỏ hơn đề nghị mức lương cao hơn Ford đúng $1 một tháng. Trương Trung Mưu thấy tự ái với ông, vấn đề không nằm ở tiền bạc, mà ở thái độ. Dựa vào đâu mà Ford lại trả giá thấp hơn? Các người xem thường tôi sao? Ông gọi điện cho Ford, yêu cầu tăng lương thêm $1, nhưng Ford từ chối, cảm thấy tự tôn bị tổn thương. Ông thẳng thừng từ chối Ford, không tăng đúng không? Tôi cũng chẳng thèm làm cho các người. Thay vào đó, ông chọn làm việc tại công ty nhỏ hơn, Sylvania, chuyên sản xuất linh kiện bán dẫn, trong đó có bóng bán dẫn Germany. Trương Trung Mưu được nhận vào vị trí kỹ sư sản xuất tự động bóng bán dẫn Germany. Năm 1955, đây là thời điểm trước khi chip bán dẫn được phát minh. Một năm trước đó, máy tính đầu tiên sử dụng bóng bán dẫn.
Trá đích, vừa mới ra đời, với một người học cơ khí như Trương Trung Mưu, lĩnh vực này hoàn toàn xa lạ, ông chỉ biết tự học bằng cách mua sách nghiên cứu, giống như cách ông từng tự học tiếng Anh khi còn ở Harvard. Không ngờ, chỉ sau chưa đầy 1 tháng làm việc, ông đã cải tiến thành công công nghệ hàn chí truyền thống, mang lại hiệu quả cao hơn. Thành quả này khiến cấp trên rất hài lòng và áp dụng công nghệ mới trên toàn công ty, giúp tăng đáng kể tỷ lệ sản phẩm đạt chuẩn. Tuy nhiên, ông chỉ là một nhân viên nhỏ, không thể thay đổi được cục diện. Sylvania, dưới sự quản lý hỗn loạn và sự cạnh tranh khốc liệt từ Bell Labs và Texas Instruments, bắt đầu thua lỗ liên tục. Năm 1958, công ty buộc phải sa thải hàng loạt nhân viên và Trương Trung Mưu cũng nằm trong danh sách bị cho nghỉ việc. Lúc này, Trương Trung Mưu 27 tuổi, thất bại trong cả việc thi tiến sĩ lẫn làm việc tại công ty lớn. Ông vừa đạt được một chút thành tựu tại một công ty nhỏ thì lại mất việc, đi bộ trên phố 42 của New York. Ông cảm thấy tất cả sự phồn hoa xung quanh chẳng liên quan gì đến mình. Nhưng ông không biết rằng đây chính là bình minh trước cơn bão lớn. Cuộc đời ông sắp bước sang một chương mới đầy ngoạn mục. Hãy đón xem phần 3 của loạt bài khám phá Trương Trung Mưu trên kênh Tùng Dũ nhé. Tại sao Trương Trung Mưu có thể thay đổi cục diện ngành công nghiệp chip? Hãy nhìn vào mối quan hệ của ông. Khi còn trẻ, ông kết bạn với Gak Kinby, người phát minh ra chip. Ông thường uống bia với Robert Noyce, nhà sáng lập Intel. Còn Gordon Moore, người đề xuất định luật Moore, chính là người bạn thân thiết suốt hơn 60 năm của ông. Ngày 25 tháng 3 năm 2023, khi Gordon Moore qua đời, Trương Trung Mưu chia sẻ: sự ra đi của Gordon cho thấy những người bạn đã cùng tôi nỗ lực trong thế hệ đầu tiên của ngành bán dẫn giờ chỉ còn lại rất ít. Khám phá Trương Trung Mưu, phần 3, tình bạn diệu kỳ. Ở phần trước, chúng ta đã nói về việc sau khi tốt nghiệp thạc sĩ, Trương Trung Mưu vì chênh lệch $1 lương tháng mà từ chối làm việc tại công ty lớn Ford và chọn một công ty nhỏ làm bóng bán dẫn là Sylvania. Tại đây, ông đã tự học kỹ thuật, đạt được một số thành tựu, nhưng sau 3 năm lại bị cuốn vào làn sóng sa thải và phải rời đi. Lúc này, ông nhận được 2 lời mời làm việc, một từ IBM, một công ty công nghệ hàng đầu đặt trụ sở tại New York, một từ Texas Instruments, một công ty nhỏ trước đây chủ yếu khai thác dầu mỏ, đặt trụ sở tại Texas. Tình huống này rất giống với 3 năm trước khi ông phải chọn giữa Ford và Sylvania. Lần trước, ông chọn công ty nhỏ vì muốn kiếm thêm $1, nhưng cuối cùng lại bị sa thải. Lần này, liệu ông đã rút ra bài học? Câu trả lời là không. Trương Trung Mưu thậm chí không thèm quan tâm đến IBM, mà chọn ngay Texas Instruments. Tại sao ông không ở lại một thành phố lớn, mà lại quyết định đến một vùng đất vừa xa xôi, vừa nghèo nàn như Texas? Là muốn làm cao bồi hay đánh poker? Không phải. Ông chỉ muốn làm trong ngành bán dẫn. Mặc dù khi đó doanh thu hàng năm của Texas Instruments chỉ khoảng 70 triệu đô la Mỹ, nhưng công ty này đã có một chỗ đứng nhất định trong ngành bán dẫn. Từ năm 1952, Texas Instruments đã mua được bằng sáng chế bóng bán dẫn. Đến năm 1954, họ trở thành công ty đầu tiên thương mại hóa bóng bán dẫn Silic. Dù Sylvania thất bại trong mảng bán dẫn, Trương Trung Mưu vẫn yêu thích lĩnh vực này và tin rằng ngành này sẽ rất tiềm năng trong tương lai. Với ông, làm bán dẫn tại Texas thú vị như chơi bài Bridge của ông đấu với poker của Texas vậy. Tháng 5 năm 1958, Trương Trung Mưu, lúc đó 27 tuổi, cùng vợ chuyển đến Texas. Cùng thời điểm đó, một người kỳ lạ khác cũng gia nhập công ty ở bộ phận nghiên cứu và phát triển. Người này cao hơn 2 mét, rất gầy, nhưng đầu lại to bất thường và trông cực kỳ chín chắn. Dù mới hơn 30 tuổi nhưng đã có dáng vẻ như một giáo sư già. Cả hai đều từ miền Đông giàu có chuyển đến nơi khí ho có gái này. Độ tuổi tương đồng nên nhanh chóng trở thành bạn bè. Sau giờ làm, họ thường cùng nhau uống cà phê. Một ngày nọ, người bạn kỳ lạ nói: anh bạn, tôi muốn đặt một vài bóng bán dẫn, diode và điện trở lên cùng một mảnh silicon, anh có gợi ý gì không? Trương Trung Mưu gãi đầu đáp: tôi có gợi ý, đừng làm. Một thời gian sau, hai người lại ngồi uống cà phê, người bạn kỳ lạ hào hứng thông báo: thứ đó tôi đã làm được rồi. Trương Trung Mưu cũng kinh ngạc: tôi là một bóng bán dẫn đã tốn bao nhiêu công sức, sao anh có thể gộp chúng lại với nhau được? Người bạn bắt đầu thao thao bất tuyệt giải thích, nhưng Trương Trung Mưu nghe mà thấy như trên mây. Ông bèn hỏi: thứ này làm ra, rốt cuộc để làm gì? Người bạn không trả lời, vì chính anh ta cũng không biết. Nhưng 42 năm sau, nhờ vào phát minh nhỏ này, người bạn kỳ lạ đó đã đoạt giải Nobel vật lý. Người đó chính là Gak Kinby, và phát minh nhỏ của ông chính là mạch tích hợp, tiền thân của chip. Không chỉ cùng uống cà phê, Trương Trung Mưu và Gak Kinby còn thường xuyên tham gia các sự kiện trong ngành. Trong một lần tại hội nghị quốc tế về linh kiện điện tử, họ gặp một anh chàng đẹp trai. Người này cũng vừa phát minh ra một mạch tích hợp tương tự như của Gak Kinby. Rất nhanh chóng, ba người trở nên thân thiết. Ban ngày tham gia hội thảo, ban đêm thoải mái uống rượu, ca hát dưới những bông tuyết trắng xóa. Trong những năm tháng đẹp nhất của cuộc đời, họ làm công việc triển vọng nhất. Họ cảm thấy như đang được các vị thần ban phước lành. Nói về công việc của Trương Trung Mưu, ông không phải dân chuyên ngành, không thể như Gak Kinby mà tham gia nghiên cứu phát triển. Chuyên ngành của ông là cơ khí,
và ở Sinvenin trước đây, ông chủ yếu làm việc trong xưởng. Khi đến Texas Instruments, công ty đã nhận một đơn hàng lớn từ IBM để sản xuất 4 loại bóng bán dẫn Germany. Sau khi hoàn tất thủ tục, Trương Trung Mưu xuống xưởng làm việc với chức vụ là một trưởng nhóm nhỏ trong phòng kỹ thuật, phụ trách sản xuất bóng bán dẫn NBN khuếch tán, loại khó nhất trong 4 loại. Nhân viên báo cáo với ông, trưởng nhóm Trương, loại bóng bán dẫn này rất khó làm, IBM bên kia tự sản xuất mà tỷ lệ sản phẩm đạt chuẩn chỉ có 5%, lại còn không ổn định. Trương Trung Mưu hỏi, thế con của chúng ta rất ổn định, luôn là 0%. Điều này làm Trương Trung Mưu tức giận, đặc biệt khi ngày giao hàng đang đến gần mà mọi thứ vẫn rối ren. Chiến lược của Trương Trung Mưu, ông không vội vàng ép tiến độ mà ưu tiên đào tạo nhân viên, ông phân tích từng chi tiết trong quy trình chuẩn và tổ chức đào tạo toàn bộ nhân viên. Các ca làm việc chia làm 3 ca, đào tạo xong ca nào thì ca đó vào làm việc ngay. Trong thời gian này, Trương Trung Mưu biến thành một người điên công việc, sáng 8 giờ đến công ty, phải đến nửa đêm sau khi ca 3 bắt đầu, ông mới rời đi, mỗi ngày chỉ ngủ trưa đến 5 tiếng. Ngoài ra, ông không cứng nhắc tuân thủ các quy trình mà IBM yêu cầu, mà dựa trên kinh nghiệm từ Sinvenin để điều chỉnh quy trình và công nghệ. Sau vài tuần, tỷ lệ sản phẩm đạt chuẩn đã phá vỡ con số 0%. Một ngày, khi ông đang ăn trưa bằng cơm hộp thì nghe nhân viên thử nghiệm la hét, ông nghĩ chắc có người bị kẹp tay, nhưng khi chạy tới, hóa ra đó là do tỷ lệ sản phẩm đạt chuẩn của lô hàng đã tăng lên 40%. Hôm đó, tỷ lệ đạt chuẩn trung bình đã đạt 25%. Đến tháng 9 năm 1958, sau 4 tháng làm trưởng nhóm nhỏ, Trương Trung Mưu cuối cùng đã khẳng định được năng lực. Ông nhận được 1.000 đô la Mỹ tiền thưởng tương đương 1 tháng rưỡi lương và được thăng chức thành trưởng phòng R&D bóng bán dẫn Germany, trực tiếp báo cáo với tổng giám đốc. Không chỉ vậy, ông được coi là vị cứu tinh của xưởng sản xuất, nơi nào gặp vấn đề về sản xuất đều tìm đến ông. Tổng giám đốc Haggerty cũng rất đánh giá cao ông, mỗi tuần đều trò chuyện riêng với ông. Năm 1960, ông được cử đi giải quyết một vấn đề sản xuất lớn, và kết quả rất thành công. Thấy vậy, ông chủ càng yêu quý Trương Trung Mưu hơn và hỏi ông, cậu có muốn đi học tiến sĩ không? Công ty sẽ chi trả học phí, vẫn nhận lương, chỉ cần học xong quay về làm việc ít nhất 5 năm. Trương Trung Mưu sau này kể rằng, đây là một cơ hội không thể từ chối. Năm 1964, ở tuổi 33, ông nhận bằng tiến sĩ ngành điện từ Đại học Stanford, sau đó trở lại Texas Instruments để tiếp quản mảng kinh doanh bộ nhớ với đội ngũ 3.000 người. Dưới sự dẫn dắt của ông, công ty giảm giá sản phẩm 10% mỗi quý, khiến các đối thủ trong ngành phải khóc thét. TI nhanh chóng trở thành nhà sản xuất bộ nhớ lớn nhất nước Mỹ. Nhờ những thành tựu vượt trội, ông không ngừng thăng tiến, và đến năm 1972, Trương Trung Mưu trở thành tổng giám đốc bộ phận bán dẫn của TI, là nhân vật số 3 của công ty, quản lý 40.000 người, chiếm một nửa quy mô toàn công ty. Đây cũng là lúc ông trở thành người Hoa có địa vị cao nhất trong giới kinh doanh Mỹ. Trương Trung Mưu có tầm nhìn xa trông rộng, khi mảng bộ nhớ đang phát triển mạnh mẽ, ông đã đặt niềm tin vào tương lai của bộ xử lý, ông dồn nguồn lực tốt nhất cho lĩnh vực này, từ khâu thiết kế đến sản xuất. Điều này giúp TI ra mắt TMS-1000, một bộ xử lý có hiệu năng trên giá thành vượt trội so với Intel 8080. Chỉ vài tháng sau đó, sản phẩm này còn được tích hợp vào máy tính cầm tay của TI, giúp công ty dẫn đầu. Tuy nhiên, dưới ánh hào quang, những mâu thuẫn ngầm trong công ty dần bộc lộ, Trương Trung Mưu rơi vào vòng xoáy chính trị nội bộ và cuối cùng phải rời khỏi TI trong lặng lẽ. Chuyện này đã xảy ra như thế nào? Hãy theo dõi phần tiếp theo của loạt khám phá Trương Trung Mưu, kỳ 4, Thiên mệnh đã định. Bạn có thể không ngờ rằng Trương Trung Mưu, người dẫn đầu ngành công nghiệp chip bán dẫn tại Đài Loan, trước năm 37 tuổi chưa từng đặt chân đến hòn đảo này. Ông sinh năm 1931 tại Ninh Ba, Trung Quốc. Trong thời kỳ chiến tranh, ông phải lang bạt qua hơn 10 thành phố. Năm 18 tuổi, ông bay từ Hồng Kông đến Mỹ. Ở đó, ông học lên tiến sĩ, kết hôn và làm việc tại tập đoàn chip khổng lồ Texas Instruments, nơi ông vươn lên đến vị trí nhân vật số 3 của công ty, người Hoa có địa vị cao nhất trong giới kinh doanh Mỹ thời điểm đó. Đương nhiên, ông cũng nhập quốc tịch Mỹ. Năm 1968, với tư cách là người phụ trách mảng kinh doanh chip nhớ, mảng trụ cột của TI, Trương Trung Mưu cùng ông chủ đến Đài Loan để khảo sát xem nơi này có phù hợp để xây dựng nhà máy hay không. Khi đó, Đài Loan còn rất nghèo, cả ông và ông chủ đều không mấy ấn tượng. Tuy nhiên, nhìn lại, chuyến khảo sát này đã thay đổi vận mệnh của Đài Loan và cả cuộc đời của Trương Trung Mưu trong hàng chục năm sau. Loạt khám phá Trương Trung Mưu kỳ 4, Thiên mệnh đã định. Ở phần trước, chúng ta đã biết rằng Trương Trung Mưu được TI đánh giá cao đến mức ông chủ động đề nghị tài trợ toàn bộ học phí trong 3 năm học tiến sĩ, đồng thời vẫn trả lương như bình thường. Sau khi tốt nghiệp và trở về, sự nghiệp của ông lên như diều gặp gió. Năm 1972, ở tuổi 41, Trương Trung Mưu trở thành nhân vật số 3 tại TI, quản lý 40.000 nhân viên. Ông không chỉ đưa TI trở thành công ty hàng đầu trong lĩnh vực chip nhớ, mà còn nhìn trước được tiềm năng to lớn của bộ vi xử lý, biến TI thành đối thủ đáng gờm nhất của Intel. Tuy nhiên, nơi nào có con người, nơi đó có đấu đá. Những năm 60 đến 70, các công ty chip Nhật Bản, dẫn đầu bởi Sony, bắt đầu nổi lên. Thay vì đối đầu trực diện với Mỹ về công nghệ, họ tập trung vào các ứng dụng thực tiễn, phát triển mạnh các sản phẩm điện tử tiêu dùng như đài bán dẫn, TV màu và máy quay phim. Chiến lược này tương tự cách các công ty Internet Trung Quốc sau này không phát triển chip mà chỉ tập trung làm thương mại điện tử hay giao hàng.
Chiến lược của Sony và đồng nghiệp rất thành công, sản phẩm của họ được xuất khẩu sang cả Mỹ, khiến TI cũng bị sốc. Trong nội bộ TI, hai luồng quan điểm xuất hiện. Một phe ủng hộ học theo các công ty Nhật Bản, chuyển sang sản xuất sản phẩm điện tử tiêu dùng. Hay một phe cho rằng giá trị cốt lõi vẫn là công nghệ chip, và chỉ có tập trung vào chip mới mang lại giá trị lâu dài. Là người đi lên từ sản xuất chip, Trương Trung Mưu tất nhiên đứng về phe thứ hai, ông thậm chí còn đề xuất xây dựng một nhà máy chuyên gia công sản xuất chip cho các công ty thiết kế chip khác. Tuy nhiên, ban lãnh đạo bị hấp dẫn bởi lợi nhuận từ sản phẩm tiêu dùng và khó có thể từ chối. Thêm vào đó, thân phận người gốc Á của Trương Trung Mưu trong môi trường làm việc tại Mỹ thời bấy giờ cũng có phần bất lợi. Năm 1974, Trương Trung Mưu thất bại trong cuộc đua giành chức tổng giám đốc. Người chiến thắng là Summerfield Safer, người ủng hộ chiến lược phát triển sản phẩm tiêu dùng. Trương Trung Mưu và Safer hoàn toàn không hợp nhau. Trong hồi ký, Trương Trung Mưu viết vào những năm 1950, Safer vẫn còn là một chuyên gia kỹ thuật, nhưng đến thập niên 70, ông ấy đã trở thành một kẻ ngoại đạo. Điều đáng buồn là ông ấy không nhận ra rằng mình đã lạc hậu với thời đại. Trương Trung Mưu là người có tính cách mạnh mẽ, không quen với những quy tắc nơi công sở, thường xuyên công khai tranh cãi với Summerfield Safer. Năm 1978, Safer tung ra một đòn mạnh, điều Trương Trung Mưu sang làm tổng giám đốc của bộ phận điện tử tiêu dùng. Đây rõ ràng là hành động cố ý làm khó. Kiểu anh không coi trọng điện tử tiêu dùng đúng không? Vậy tôi ép anh quản nó. 2 năm sau, ông chủ cũ Haggerty, người từng tài trợ toàn bộ học phí tiến sĩ cho Trương Trung Mưu qua đời, tình cảm của ông dành cho Texas Instruments cũng dần cạn kiệt. Đến năm 1983, sau khi chuyển đổi cổ phiếu thường thành tiền mặt, Trương Trung Mưu chính thức rời khỏi TI, nơi ông đã gắn bó suốt 25 năm. Với năng lực và kinh nghiệm của mình, ông hoàn toàn có thể làm việc tại bất kỳ tập đoàn lớn nào ở Mỹ, nhưng bản thân ông lại cảm thấy mông lung. Về thu nhập, ông đã đạt tự do tài chính từ lâu. Về địa vị, ông đã là nhân vật dưới 1 người, trên vạn người tại các tập đoàn hàng đầu. Giờ đây, khi đã hơn 50 tuổi, liệu ông còn có thể tiến xa hơn? Năm 1984, Trương Trung Mưu gia nhập General Instruments, một công ty quy mô nhỏ hơn TI nhưng vẫn có tới 20.000 nhân viên. Ông đảm nhiệm vai trò tổng giám đốc. Tuy nhiên, vừa nhậm chức, ông phát hiện công ty không như những gì đã hứa hẹn. Dù khi phỏng vấn, công ty nói rằng sẽ lấy nghiên cứu và phát triển làm trọng tâm, nhưng thực tế ban lãnh đạo lại chỉ tập trung vào việc mua bán và sát nhập để kiếm lời nhanh qua các hoạt động tài chính. Trương Trung Mưu không hứng thú với điều này, nên chỉ là 1 năm rồi từ chức. Năm 1985, ông chuyển sang làm đầu tư mạo hiểm Venture Capital, nhưng chỉ sau nửa năm, ông lại quyết định dừng lại. Lý do không chỉ vì ông không thích những trò chơi tài chính, mà còn vì có một người đặc biệt đang cố gắng chiêu mộ ông. Người này là Tôn Vận Tuyền, một nhân vật xuất chúng đến từ Đài Loan. Hai người đã gặp nhau lần đầu vào năm 1968, khi Trương Trung Mưu tới Đài Loan khảo sát. Năm 1974, khi ngành công nghiệp bán dẫn toàn cầu đối mặt với khủng hoảng, Trương Trung Mưu thay mặt TI tới Đài Loan đóng cửa nhà máy, sa thải hơn 300 nhân viên. Tôn Vận Tuyền, khi đó là Viện trưởng Viện Công nghiệp Đài Loan, chịu trách nhiệm làm việc với TI. Trương Trung Mưu từng nghĩ rằng ông Tôn Vận Tuyền sẽ nổi trận lôi đình hoặc gây khó dễ, nhưng không ngờ ông Tôn chỉ chăm chú tìm hiểu kiến thức về ngành công nghiệp bán dẫn. So với việc sa thải, ông Tôn quan tâm hơn đến tương lai của nền kinh tế Đài Loan. Năm đó, ông còn mời ông Phan Văn Uyên, giám đốc phòng nghiên cứu của công ty Radio Mỹ, đến một quán ăn sáng nhỏ tại Đài Bắc, quán soda nhỏ, để thảo luận và định hướng phát triển cho ngành công nghiệp của Đài Loan, với trọng tâm là vi mạch tích hợp. Năm 1981, Tôn Vận Tuyền trở thành thủ tướng người đứng đầu cơ quan hành chính của Đài Loan. Với khát vọng phát triển công nghiệp bán dẫn, ông nghĩ ngay đến Trương Trung Mưu, một nhân tài trong ngành với mạng lưới quan hệ rộng rãi. Ông cho rằng chỉ cần chiêu mộ được Trương Trung Mưu, sẽ chẳng khác nào có được 10 vạn đại quân. Tôn Vận Tuyền đã mời Trương Trung Mưu gặp mặt tới 3 lần trong 1 tuần, nhưng khi nhắc tới chuyện về Đài Loan, Trương Trung Mưu chỉ bật cười. Lúc bấy giờ, Đài Loan nổi tiếng là nơi sản xuất hàng giả kém chất lượng. Một bài báo trên tạp chí Business Weekly từng viết rằng khoảng 60% hàng giả trên thế giới, từ quần jean Levi's đến máy tính Apple II, đều đến từ Đài Loan. Là một người tinh Anh tại Mỹ, Trương Trung Mưu không thể nào đánh giá cao một nơi như vậy. Tuy nhiên, Tôn Vận Tuyền không phải người dễ từ bỏ, ông dành nhiều năm để thuyết phục, đưa ra nhiều đề nghị hấp dẫn. Cần nhân tài, không vấn đề, chúng tôi sẽ tìm kiếm từ khắp nơi trên thế giới. Cần cổ phiếu thưởng, chúng tôi sẽ thiết kế một chương trình dành riêng cho ông. Muốn làm gia công chip, tuyệt vời, chúng tôi sẽ để ông thoải mái phát triển bất kỳ mảng nào liên quan đến chip. Cuối cùng, năm 1985, Trương Trung Mưu khi đó đang ở trạng thái mông lung với sự nghiệp, quyết định gác lại lòng kiêu hãnh để đến Đài Loan. Ông trở thành Viện trưởng Viện Công nghiệp Đài Loan và Chủ tịch của GOMC. 2 năm sau, với sự hỗ trợ của Viện Công nghiệp, ông thành lập TSMC, một huyền thoại mới bắt đầu. Ngày nay, Trương Trung Mưu đã 93 tuổi và hoàn toàn nghỉ hưu, sống yên bình trong căn nhà lớn ở Mỹ. Khi nhìn lại cuộc đời mình, có lẽ ông sẽ nghĩ rằng việc từ bỏ tất cả để trở về Đài Loan ở tuổi 54 chính là thiên mệnh đã định.